Mùa xuân gắn với sự sinh sôi nảy nở, sự phát triển của tạo vật, sự tươi vui của đất trời. Có lẽ ít ai say mê mùa xuân, dành cho mùa xuân nhiều trang thơ đặc sắc, đắm say lòng người như thơ Tố Hữu. Thơ xuân của Tố Hữu rộn ràng, nồng nàn hơi thở của gió sớm, óng ánh sương mai, long lanh nắng rọi, xào xạc lá hát hoa cười. Các bạn thân mến, cách đây 60 năm về trước, dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, cả nước chúng ta bước vào kế hoạch 5 năm lần thứ nhất 1961-1965, phát triển kinh tế xã hội chủ nghĩa. Cả miền Bắc rộn ràng những công trường mang cảm hứng chung. Và bằng dự cảm của người thi sĩ sử thi, Tố Hữu có bài ca mùa xuân 1961. Chào 61 đỉnh cao muôn trường, ta đứng đây mắt nhìn bốn hướng, trông lại nhìn xưa, trông tới mai sau, trông Bắc, trông Nam, trông cả địa cầu. Bài thơ thể hiện niềm lạc quan phơi phới của dân tộc Việt Nam, chuẩn bị sẵn sàng bước vào cuộc chiến tranh đầy cam go, đẫm máu nhất trong lịch sử chống giặc ngoại xâm của dân tộc trên nền tảng đỉnh cao muôn trường của công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc và những thắng lợi bước đầu đạt được của nhân dân miền Nam và một niềm tin tất thắng của dân tộc Việt Nam. 60 năm qua, bài ca mùa xuân 1961 vẫn tràn ngập niềm tin thể hiện đúng mục tiêu phấn đấu của Việt Nam. Để ai ai cũng được hưởng vậy, 60 năm, một bài thơ nêu lên các đích đến. Đọc lại khi quê hương đất nước ngày càng bừng sắc, sau 35 năm đổi mới, càng thấy biết ơn một đời thơ của người sinh ra trên đất Huế muôn thơ. Nhân dịp đón xuân Tân Sửu 2021, Cánh Nắng Mùa Hạ xin đọc lại bài ca mùa xuân 1961 của tác giả Tố Hữu. Xin mời các bạn cùng theo dõi. Tôi viết bài thơ xuân 1961, cảnh táo đầu hè rung rinh quả ngọt, nắng soi sương giọt long lanh, rét nhiều nên ấm nắng hanh, đắng cay lắm mới ngọt lành đó chăng. Giá từ năm cũ bâng khuâng, đã nghe xuân mới lâng lâng lạ thường. Chào xuân đẹp có gì vui đấy, hỡi em yêu mà má em đỏ dày, như buổi đầu hò hẹn say mê, anh nắm tay em sôi nổi vụng về. Mà nói vậy trái tim anh đó rất chân thật, chia ba phần tươi đỏ, anh dành riêng cho đàn phần nhiều, phần cho thơ và phần đẻ em yêu. Em xấu hổ thế cũng nhiều anh nhỉ, rồi hai đứa hôn nhau, hai người đồng chí dắt nhau đi cho đến sáng mai nay, anh đón em về xuân cũng đến trong tay. Ôi tiếng hót vui say con chim triển triển, trên cánh đồng chiêm xuân trao mình bách liệt. Xuân ơi xuân vui tới mênh mông, biển vui dâng sóng trắng đầu gành, thơ đã hát mát trong lời chúc, đường lên hạnh phúc rộng thanh thanh, tam đảo ba vì vui núi xuân xanh. Chào 61 đỉnh cao muôn trường, ta đứng đây mắt nhìn bốn hướng, trông lại nghìn xưa, trông tới mai sau, trông Bắc Nam trông cả địa cầu. Trải qua một cuộc bể dâu, câu thơ còn đọng nỗi đau nhân tình. Nổi chìm kiếp sống lênh đênh, Tố Như ơi lệ chảy quanh thân kiều. Nghe hồn Nguyễn Trãi phiêu diêu, tiếng gươm khua, tiếng thơ kêu xé lòng. Ôi tiếng của ông cha thuở trước, xin hát mừng non nước hôm nay. Một vùng trời đất trong tay, dấu chưa toàn vẹn cũng bay cờ hồng. Việt Nam dân tộc anh hùng, tay không mà đã thành công nên người. Có gì đẹp trên đời hơn thế, người yêu người sống để yêu nhau. Đảng cho ta trái tim giàu, thẳng lưng mà bước, ngẩng đầu mà bay. Đời vui đó hôm nay mở cửa, như dãy hàng bách hóa của ta. Hỡi những người yêu hãy ghé mua hoa, và đến đó sắm ít quà lễ cưới. Lụa Nam Định đẹp tươi mát rượi, lượt hàng đào chảy mái tóc xanh. Ta còn nghèo phố chật nhà danh, nhưng cũng đủ vài tranh treo Tết. Đời vui đó tiếng ca đoàn kết, ta nắm tay nhau xây lại đời ta. Ruộng lúa đồng khoai nương sắn vườn cà, ruộng lợn bầy gà đàn rau ao cá. Dọn tí phân rơi nhặt từng ngọn lá, mỗi hòn than màu sắn cân ngô, ta nâng niu gom góp dựng cơ đồ. Ô thiết thật bài thơ miền Bắc, rất tự do nên nhạc tươi vần, cả không gian như xích lại gần, thời gian cũng quên tuần quên tháng. Đời trẻ lại tất cả đều cách mạng, rũ sạch cô đơn riêng lẻ bần cùng,
quê hương ta rộn rã cuộc vui chung, người hợp tác nên lúa dày thêm đó, đường nở ngực những hàng dương liễu nhỏ, đã lên xanh như tóc tuổi 10 năm. Xuân ơi xuân, em mới đến 5 năm mà cuộc sống đã tưng bừng ngày hội. Như hôm nay giữa công trường đỏ bụi, những đoàn xe vận tải nối đuôi nhau, Hồng Quảng, Lào Cai, Thái Nguyên, Việt Trì, tên đất nước reo vui bao tiếng gọi. Nào đi tới Bác Hồ ta nói, phút giao thừa tiếng hát đêm xuân. Kế hoạch 5 năm mời những đoàn quân, mời những bàn chân tiến lên phía trước. Tất cả dưới cờ hát lên và bước, đi ta đi khai phá rừng hoang. Hỏi núi non cao đâu sắt đâu vàng, hỏi biển khơi xa đâu luồng cá chảy. Sông Đà, sông Lô, sông Hồng, sông Chảy, hỏi đâu thác chảy cho điện quay chiều. Hỡi những người trai, những cô gái yêu, trên những điều mây, những tầng núi đá, hai bàn tay ta hãy làm tất cả. Xuân đã đến rồi hối hả tương lai, khói những nhà máy mới ban mai. Tôi viết cho ai bài thơ 61, đêm đã khuya rồi rét về tê buốt, Hà Nội rì rầm còi thổi ngoài ga, một chuyến tàu chuyển bánh đi xa, tiếng xình xịch chạy dọc đường Nam Bộ. Ôi đâu phải con tàu trái tim ta đó, tiếng đập thình thình muốn vỡ làm đôi. Ta biết em rất khỏe tim ơi, không khóc đấy nhưng sao mà nóng bỏng, như lệ cháy trong lòng gió lồng. Mấy hôm nay như đứa nhớ nhà, ta vẫn vơ hoài dạo dực vào ra, nghe tiếng mõ và nghe tiếng súng, miền năm dậy họ reo náo động. Ba con tôi đã ngủ lâu rồi, còn bao đứa chưa được ngủ trong nôi, miền Bắc thiên đường của các con tôi. Gà gáy sáng, thơ ơi mang cánh lửa, hãy bay đi, con chim kêu trước cửa, thêm một ngày xuân đến bình minh. Cành táo đầu hè quả ngọt rung rinh, như hạnh phúc đơn sơ, ước mơ nho nhỏ, treo trước mắt của loài người ta đó, hòa bình, ấm no, cho con người sung sướng.